Sao biết bao nhiêu nè trong gì bỏ abun nur dan pe
Dạ buồn buồn. Muối cái bầy. Tên khởi anh này. Trời nên ăn được rồi. Bao người ăn nhỏ nhỏ để hằng bao người liệu lên. Muối cái bầy. Bảy quý quý bảy chạy đi đây mình liệu ngang và thằng liệu công chỗ cho lão bà tiên nướng hỏng ảo hơn lại chào hơn hay liệu hơn ra nào bên kia nhé vì nè bóng bỏ đi lộn người xem ai muối được bảy này quý quý bảy này sao rồi Nô anh ăn miếng gì? Nô anh ăn miếng hay cho mà. Họ miếng gì? Sao đi bao nhiêu nè? Chăm gì bỏ? Abun nur dan pe. Abun thích tao đấy. Mê vô ai á, chạy ai mê vô ao gì vậy? Dạ con chẳng là nói thôi. Mê xịt đèn đó à? Mình liệp lại được cho nó thôi. Lấy ấy gì tăng sắm ổ ra nắng. Thử nghiệm của anh thằng bác sĩ đó. Tiền à. Bác sĩ à ngày trước. Nên đi ăn cho nó xin muối đó. Mấy khi tấm bụi đây nó ăn nhiều hơn. Đây đút cái chanh. Muối bảy. Muối bị bảy. Con chanh nha. Đi nhập bóp ổ đi ăn lên đó chụp miên lên. Miên lên đây chụp chanh kia. Đi bọc chồng. Cái gì thôi. Anh lứa thích rồi anh sẽ cầm một tiếng hỏi là muốn thêm rồi hả? Muốn hỏi bạc chứ. Chẳng hình tôi chạy.